Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong một thời gian ngắn, chúng ta đã chứng kiến giá vàng thế giới tăng vọt, vượt qua mọi dự báo, và có những chuyên gia bắt đầu đưa ra kịch bản giá vàng chạm mốc 3.800 USD ounce. Con số này không chỉ là một kỷ lục mà còn là một dấu hiệu gây rúng động toàn bộ thị trường tài chính toàn cầu. Liệu đây là một bong bóng sắp vỡ, hay là một cơ hội vàng để chúng ta bứt phá tài chính? Ai sẽ là người hưởng lợi và ai sẽ phải chịu thiệt hại nặng nề? Trong video này, tôi sẽ cùng quý vị đi sâu vào phân tích những yếu tố ẩn sau đà tăng phi mã của vàng và làm rõ những kịch bản có thể xảy ra. Tôi nhớ lại một câu chuyện của một người bạn thân, một nhà đầu tư kỳ cựu đã gắn bó với thị trường vàng hơn 30 năm. Cách đây vài năm, khi vàng còn lẹt đẹt ở mức 1.200 đến 1.300 USD ounce, anh ấy đã kiên định tích lũy từng chút một, mặc cho nhiều người cười nhạo, cho rằng vàng đã hết thời. Anh ấy nói với tôi rằng, vàng không phải là tài sản để làm giàu nhanh, nó là một chiếc phao cứu sinh. Anh ấy kể về những lần thị trường bất ổn, những cuộc khủng hoảng tài chính, khi mà cổ phiếu lao dốc, bất động sản đóng băng, thì vàng luôn là nơi trú ẩn an toàn, là thứ giúp anh bảo toàn được vốn liếng. Mới đây, khi giá vàng bắt đầu tăng mạnh, anh ấy không hề hưng phấn, mà ngược lại, anh rất thận trọng. Anh nói, khi cả thị trường đều nói về vàng, khi mọi người đổ xô vào mua vàng, đó cũng chính là lúc chúng ta cần phải đặt ra câu hỏi: liệu sự hưng phấn này có bền vững, hay chỉ là một cơn sốt nhất thời? Câu nói ấy đã ám ảnh tôi, và cũng là lý do tôi muốn làm video này để phân tích một cách khách quan nhất, không phải để hô hào mua bán, mà là để cung cấp kiến thức, giúp quý vị nhìn thấu bản chất của vấn đề. Vì sao giá vàng có thể chạm 3.800 đô la Mỹ? Những yếu tố cốt lõi đang đẩy giá kim loại quý này. Trước hết, chúng ta cần phải hiểu rõ, giá vàng không tăng một cách ngẫu nhiên. Nó là kết quả của sự cộng hưởng từ nhiều yếu tố vĩ mô và địa chính trị phức tạp. Dấu hiệu đầu tiên và quan trọng nhất chính là sự bất ổn địa chính trị toàn cầu đang ngày càng leo thang. Hàng loạt các cuộc xung đột, căng thẳng thương mại và những thay đổi khó lường trong chính sách đối ngoại của các siêu cường đã tạo ra một môi trường đầy rủi ro. Trong bối cảnh đó, vàng trở thành tài sản trú ẩn an toàn số 1. Các ngân hàng trung ương, các quỹ đầu tư lớn và cả những nhà đầu tư cá nhân đều tìm cách chuyển đổi tài sản của mình sang vàng để phòng vệ. Nhu cầu này không chỉ đơn thuần là đầu cơ, mà là một nhu cầu phòng thủ thực sự, và nó đủ lớn để đẩy giá vàng lên những tầm cao mới. Thứ hai, chúng ta không thể không nhắc đến lạm phát. Mặc dù các ngân hàng trung ương đã nỗ lực thắt chặt tiền tệ, nhưng lạm phát vẫn dai dẳng ở nhiều khu vực trên thế giới. Lạm phát làm suy yếu sức mua của đồng tiền, và khi tiền mất giá, các nhà đầu tư sẽ tìm đến những tài sản hữu hình, có giá trị nội tại, mà vàng chính là một trong số đó. Vàng được xem là một công cụ chống lạm phát hiệu quả, bởi vì giá vàng có xu hướng tăng khi lạm phát gia tăng, bảo vệ giá trị thực của tài sản. Và yếu tố thứ ba, cũng là một động lực cực kỳ mạnh mẽ, đó là sự suy yếu của đồng USD. Đồng USD là đồng tiền dự trữ toàn cầu, nhưng vị thế này đang bị lung lay bởi nhiều yếu tố, từ gánh nặng nợ công của Mỹ cho đến những chính sách tiền tệ bất ngờ. Khi đồng USD suy yếu, các đồng tiền khác và các tài sản được định giá bằng USD, bao gồm cả vàng, sẽ trở nên đắt hơn. Điều này tạo ra một vòng lặp: khi giá vàng tăng, càng có nhiều nhà đầu tư rời bỏ USD để tìm đến vàng, khiến cho giá vàng tiếp tục đi lên. Một yếu tố nữa mà ít người để ý, đó là hoạt động mua dòng vàng của các ngân hàng trung ương trên thế giới. Trong những năm gần đây, các quốc gia, đặc biệt là các nước đang phát triển, đã tăng cường mua vàng để đa dạng hóa dự trữ ngoại hối, giảm bớt sự phụ thuộc vào đồng USD. Hành động này không chỉ thể hiện một sự thay đổi chiến lược lớn mà còn tạo ra một lực cầu khổng lồ, bền vững cho thị trường vàng. Tóm lại, giá vàng có thể chạm 3.800 đô la Mỹ không phải là một sự kiện ngẫu nhiên, mà là sự phản ánh của một bức tranh toàn cầu đầy bất ổn, nơi lạm phát, địa chính trị và sự suy yếu của đồng tiền định danh đang đồng thời tạo ra một cơn bão hoàn hảo đẩy giá vàng lên đỉnh cao. 2. Ai là người hưởng lợi lớn nhất từ cơn sốt vàng này? Câu hỏi này có vẻ đơn giản, nhưng câu trả lời lại rất phức tạp. Dĩ nhiên, những người đầu tiên hưởng lợi chính là những nhà đầu tư, những người đã mua vàng từ sớm và kiên nhẫn nắm giữ. Họ có thể là những cá nhân tích lũy vàng vật chất, những quỹ đầu tư vàng, hoặc những người nắm giữ cổ phiếu của các công ty khai thác vàng. Đối với họ, đà tăng giá này chính là phần thưởng xứng đáng cho tầm nhìn và sự kiên định của mình. Tuy nhiên,
Nếu bạn chỉ mới mua vàng trong vài tuần hay vài tháng gần đây, bạn đang đứng ở một vị thế rất khác. Lợi nhuận có thể đến nhanh, nhưng rủi ro cũng cao hơn rất nhiều. Nhưng có một nhóm người hưởng lợi thầm lặng, ít ai để ý đến. Đó chính là các quốc gia và các ngân hàng trung ương đã tích cực mua vàng. Việc tăng giá vàng giúp giá trị dự trữ ngoại hối của họ tăng lên đáng kể, củng cố vị thế tài chính và khả năng phòng thủ trước các cú sốc kinh tế. Ví dụ, nếu một quốc gia nắm giữ hàng trăm tấn vàng, chỉ cần giá tăng thêm vài trăm USD ounce, giá trị tài sản của họ đã tăng thêm hàng chục tỷ USD. Điều này mang lại sự ổn định và sức mạnh đáng kể cho nền kinh tế quốc gia. Và một nhóm nữa, đó là những công ty khai thác vàng. Khi giá vàng tăng, biên lợi nhuận của họ sẽ tăng theo cấp số nhân. Một số công ty có chi phí khai thác thấp sẽ thu được lợi nhuận khổng lồ, và điều này sẽ phản ánh trực tiếp vào giá cổ phiếu của họ, mang lại lợi ích cho các cổ đông. 3. Ai sẽ là người chịu thiệt hại lớn nhất? Những rủi ro tiềm ẩn của một thị trường vàng quá nóng. Trong khi một số người ăn mừng, thì một phần lớn khác của thị trường lại đang đứng trước những rủi ro khổng lồ. Nhóm chịu thiệt hại đầu tiên chính là những người mua vàng theo phong trào, mua đỉnh, mua khi thấy giá đã tăng quá cao. Họ bị cuốn theo tâm lý sợ bỏ lỡ và mua vào ở mức giá mà vàng có thể đã đạt đỉnh ngắn hạn. Khi thị trường điều chỉnh, họ có thể bị thua lỗ nặng nề. Tôi đã chứng kiến rất nhiều trường hợp như vậy trong quá khứ. Khi mà giá vàng tăng quá nhanh và sau đó lao dốc, những người vào sau cùng là những người phải trả giá đắt nhất. Nhóm thứ hai chịu thiệt hại là những người buôn bán, kinh doanh vàng, đặc biệt là các tiệm vàng nhỏ. Khi giá vàng biến động quá mạnh, chênh lệch giá mua bán giãn rộng, rủi ro tồn kho tăng cao. Họ có thể phải đối mặt với rủi ro giá giảm đột ngột, gây thua lỗ lớn. Hơn nữa, những người sử dụng vàng làm nguyên liệu sản xuất, chẳng hạn như ngành kim hoàn, cũng sẽ gặp khó khăn khi chi phí đầu vào tăng cao, làm giảm lợi nhuận. Và một rủi ro lớn hơn, mang tầm vĩ mô, đó là rủi ro bong bóng tài sản. Khi vàng tăng giá quá nóng, nó có thể tạo ra một sự dịch chuyển vốn lớn ra khỏi các kênh đầu tư khác như chứng khoán, bất động sản hay trái phiếu. Điều này có thể làm cho các thị trường này trở nên bất ổn, thậm chí là sụp đổ. Nếu giá vàng tăng quá nhanh mà không đi kèm với các yếu tố cơ bản vững chắc, nó có thể tạo ra một bong bóng, và khi bong bóng vỡ, hệ quả sẽ rất khó lường. 4. Chiến lược đầu tư thông minh trong bối cảnh giá vàng chạm 3.800 đô la Mỹ. Vậy chúng ta nên làm gì? Đừng vội vàng lao vào mua vàng ngay lập tức. Hãy bình tĩnh và nhìn nhận vấn đề một cách thấu đáo. Đầu tư không phải là một trò may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức và sự kỷ luật. Thứ nhất, hãy xác định rõ mục tiêu đầu tư của bạn. Bạn mua vàng để tích sản dài hạn hay để lướt sóng? Nếu bạn là người đầu tư dài hạn, hãy kiên nhẫn chờ đợi những nhịp điều chỉnh để mua vào, mua theo chiến lược trung bình giá. Đừng mua ồ ạt một lần. Còn nếu bạn muốn lướt sóng, hãy trang bị cho mình kiến thức phân tích kỹ thuật và quản lý rủi ro chặt chẽ. Thứ hai, đa dạng hóa danh mục đầu tư. Đừng bao giờ đặt tất cả trứng vào một giỏ. Mặc dù vàng là tài sản trú ẩn, nhưng nó không phải là tài sản duy nhất. Hãy cân nhắc phân bổ một phần vốn sang các kênh khác như cổ phiếu, bất động sản hay quỹ đầu tư. Thứ ba, hãy luôn cập nhật thông tin và phân tích độc lập. Đừng nghe theo lời khuyên của đám đông. Hãy tự mình nghiên cứu các yếu tố vĩ mô, các báo cáo kinh tế và các nhận định từ những chuyên gia uy tín. Một quyết định đầu tư đúng đắn phải dựa trên sự hiểu biết sâu sắc của chính bạn, chứ không phải từ sự hô hào của người khác. Tóm lại, kịch bản vàng chạm 3.800 USD ounce là một dấu hiệu của sự bất ổn toàn cầu, của lạm phát dai dẳng và của một sự dịch chuyển lớn trong dòng vốn. Mặc dù nó mang lại cơ hội lớn cho những nhà đầu tư có tầm nhìn, nhưng cũng tiềm ẩn rủi ro khổng lồ cho những người thiếu kiến thức và kinh nghiệm. Vàng không phải là một thứ kim loại đơn thuần, nó là một tấm gương phản chiếu sức khỏe của nền kinh tế toàn cầu. Đầu tư không phải là trò may rủi, mà là cuộc chơi của tri thức và sự kỷ luật. Nếu bạn muốn cập nhật những phân tích tài chính chuyên sâu và những chiến lược đầu tư chuẩn xác nhất, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hãy luôn là một nhà đầu tư thông minh.